số các bạn chắc sẽ có nhiều người chưa được ngắm Praha về đêm đúng không? Vậy thì hôm nay mời các bạn cùng với gia đình mình lượn một vòng Praha by Night, hy vọng sẽ có nhiều điều đặc biệt cho các bạn. Hiện giờ mình đang ở trên chiếc cầu hướng vào phố Narodní Sida. Ngay ở phía bên phải đây một tòa nhà lớn, đó là Narodní Divadlo, tức là nhà hát lớn quốc gia. Một tòa nhà mà là biểu tượng niềm tự hào của người dân Praha, vì nó gắn liền một sự kiện, đó là nhà hát này được khánh thành vào cuối thế kỷ thứ 19, nhưng chỉ sau 2 năm nó đã bị cháy. Một vụ cháy rất lớn. Thì chỉ sau đúng có 2 tháng, người dân Praha đã tự nguyện quyên góp được đến 1 triệu đồng tiền vàng để xây dựng hoàn toàn lại mới nhà hát. Và trên nóc của nó được dát vàng, hoàn toàn dát bằng vàng. Đây, chúng ta bắt đầu vào đến đầu phố Narodní Sida, con phố có thể nói là gắn liền với các sự kiện lịch sử hiện đại của nhà nước Séc, và điển hình nhất là cách mạng Nhung. Cứ đến ngày kỷ niệm cách mạng Nhung thì nhà nước Séc lại tổ chức một buổi lễ rất là lớn ở con phố này. Phố này được đóng lại hoàn toàn và tổ chức các cái sự kiện kỷ niệm, ôn lại, làm mô phỏng lại các cái thời bao cấp, thời cộng sản ngày xưa, rất là hay. Có những đoàn tàu đen ken đi qua, rất nhiều chuyến tàu. By Night về đêm, Praha by Night về đêm rất là đẹp và lung linh. Đây, trong các ngày là nơi mình làm việc 15 năm ở con phố này. Trong cái tòa nhà này là mình đã làm ở đây gần 15 năm. Tòa nhà này là của một nhà tư sản của Séc. Thời cộng sản thì họ thu lại rồi sau đấy thì trả lại, bây giờ là cả một cái đại gia đình quản lý. Đây cũng là một trong những con phố chính và phố lớn của Praha. Cuối con phố này là nối với con phố tên là Napsikopia, thông sang quảng trường Václav, là quảng trường trung tâm của Praha. Biến phố mới, gọi là biến phố mới New Town. Đây, với hàng đèn ở giữa kia, đó là phố Napsikopia, phố đi bộ. Phố này là phố có thể nói là phố hàng hiệu lớn nhất. Phố Havenska, phố đi bộ với khu chợ trời duy nhất của thành phố Praha. Chợ Havenska thì chuyên bán các mặt hàng như là hoa quả và đồ lưu niệm cho khách du lịch. Và hầu như tất cả các khách du lịch đã đến với Praha thì đều phải đi qua phố này. Đây là con phố thân quen của nhà mình gắn bó 10 năm ở đây. Bây giờ như thế này, tất cả dãy phố đóng cửa hết. Đây là một cái khu phố rất là đặc biệt, có một cái mái vòm rất cổ kính. Sau bước ra cả một phố là có một cái hành lang rộng như thế này. Nhà thờ Thánh Haven nằm ở cuối con phố mang tên ông. Những góc phố rất bình yên và thơ mộng của Praha cổ về đêm. Đi qua cái vòm này là bạn đã ra đến quảng trường cổ của Praha. Từ đây có thể nhìn thấy cái tháp chuông cổ rồi. Đó. Chúng ta đang đứng trước chiếc đồng hồ thiên văn cổ Praha, và nó được lắp ở trên bức tường thành của tòa thị chính cổ. Nó được coi là chiếc đồng hồ thiên văn cổ nhất thế giới mà vẫn còn hoạt động bình thường, và được coi là kiệt tác của nghệ thuật và cơ khí vào đầu thế kỷ thứ 15. Đây là một địa điểm thu hút khách du lịch vào loại đông nhất Praha,
Bởi vì cứ đến mỗi thời điểm gần chuyển giờ thì nó lại trình diễn một show hết sức đặc biệt. À đấy. May quá. Khi chuông vang lên thì lần lượt 12 vị tông đồ sẽ xuất hiện qua các ô cửa sổ ở bên trên. Sau đó chú gà trống vàng vỗ cánh và cất tiếng gáy. Đồng thời một hồi chuông lớn báo thời khắc chuyển giờ đã điểm. Các bạn còn có thể nhìn thấy ở hai bên chiếc đồng hồ còn có 4 bức tượng. Bức thứ nhất là bộ xương thì tượng trưng cho thần chết và có nhiệm vụ giật chuông báo thời khắc chuyển giờ, có ý như nhắc nhở là mọi người hãy tiết kiệm thời gian. Người thứ hai là có mang một cái bị to tượng trưng cho những người tham lam, chỉ biết vun vắn cho cá nhân. Còn người thứ ba là có che ở chiếc gương ở trước mặt ấy, đó là người mà đặc trưng cho tính cách tự phụ. Còn người thứ tư là với bộ mặt vui vẻ thì tượng trưng cho tính cách là vô tư thoải mái. Chúng ta đang đứng giữa quảng trường cổ trung tâm Praha với bức tượng khổng lồ của vị thánh Jan Hus, nhà cải cách tôn giáo vĩ đại đã tự thiêu để phản đối giáo hội cách đây 600 năm. Cũng có thể thấy là quảng trường hết sức vắng vẻ bởi do đại dịch Covid, mà lẽ ra thì đây là một địa điểm mà luôn luôn đầy ắp khách du lịch cả ngày lẫn đêm. Phố đêm tĩnh lặng, có lẽ chỉ còn những người đi ship hàng là vẫn cần đạp xe trên phố. Đây là con phố đi bộ thông từ bên quảng trường trung tâm Václav sang quảng trường cổ. Mọi năm không phải Covid thì giờ này cực kỳ đông. Người nghệ sĩ này vẫn ra phố biểu diễn mặc dù không có khách. Có lẽ là để đỡ nhớ nghề chứ không phải mục đích kiếm tiền. Bước vào quảng trường Václav. Quảng trường Václav là quảng trường trung tâm của thành phố Praha bên phần phố mới, tức là phần New Town. Thì nó có độ dài lên tới hơn 700 m và có sức chứa tới hơn 400.000 người, nên là nơi thường xuyên để tổ chức các cái lễ kỷ niệm, các cái cuộc tụ tập cũng như là biểu tình. Bức tượng người cưỡi ngựa khổng lồ mà các bạn nhìn thấy đây là bức tượng của vị thánh Václav, người được coi là người bảo hộ cho nhà nước Séc Bohemia, và quảng trường nên đặt tên theo tên của ông. Quảng trường đã được xây dựng cách đây gần 700 năm, nhưng với mục đích ban đầu là làm chợ buôn ngựa. Nhưng sau quá trình phát triển thương mại, nó trở thành một trung tâm buôn bán giao thương rất là sầm uất và dần dần trở thành trung tâm của Praha. Phía sau bức tượng Thánh Václav ở phần cuối của quảng trường là tòa nhà có kiến trúc Baroque tuyệt đẹp. Đó là Bảo tàng Quốc gia của Cộng hòa Séc. Trước mặt các bạn là Dancing House, tức là ngôi nhà nhảy múa.
là một thiết kế rất đặc biệt của Praha, nổi tiếng thế giới và được nhiều du khách rất là chú ý quan tâm để đến thăm và chụp ảnh. Là một địa điểm check-in chụp ảnh cho rất nhiều nhiếp ảnh gia. Trên tầng cao nhất của tòa nhà này có một quán cà phê với view rất đẹp nhìn ra toàn cảnh Praha và sông Vltava. Lâu đài cổ lớn nhất của Praha đây. Có vua chúa, các đời vua chúa đã ở bên đó. Và phía trước mặt chúng ta các bạn có thể nhìn thấy những cái vòm cầu, đó là chiếc cầu mà người Việt Nam mình thường gọi là cầu tình. Nó mang tên của vị vua Charles IV, người đã bảo trợ để xây dựng lên chiếc cầu này. Đứng từ đây có thể nhìn thấy thành cổ Praha được chiếu sáng rất là đẹp. Sáng ban đêm nổi bật trên bầu trời. Còn bên này là cầu tình, cầu Charles Bridge. Đây là bức tượng của vị vua Charles đời thứ tư, người đã cho khởi công xây dựng chiếc cầu này và mà người Việt Nam mình gọi là cầu tình. Cầu Charles là một trong những điểm tham quan không thể bỏ qua được trong hành trình tham quan Praha của các bạn. Đó là quảng trường trung tâm New Town, quảng trường cổ, cầu Charles và lâu đài cổ Praha. Cầu Charles được xây dựng cách đây trên 600 năm dưới sự bảo trợ của Hoàng đế Charles IV và nó có chiều dài hơn 500 m và chiều rộng 9,5 m. Nó được xây dựng hoàn toàn bằng đá hoa cương với vữa cát. Chính vì vậy mà nó có tên ban đầu là cầu đá, sau đó được đổi thành tên là cầu Praha. Nhưng phải đến cuối thế kỷ 19 thì nó mới chính thức có tên là cầu Charles. Nhưng khi tham quan cầu Charles thì các bạn đừng có bỏ qua một điều đáng chú ý là ở hai đầu cầu này có hai cụm tháp cầu, nó cùng với cầu Charles thành một tổ hợp kiến trúc rất là hoàn hảo. Tháp cầu này được thiết kế theo phong cách Gothic và được coi như là cổng khải hoàn môn của vương triều ngày xưa, và nó là một trong những tháp cầu lớn và đẹp nhất của châu Âu. Nơi đây thường xuyên được các đôi tình nhân đến đây chụp ảnh trong những dịp là tổ chức lễ cưới của mình. Có lẽ vì vậy mà người Việt Nam mình thường gọi nó là với cái tên là cầu tình. Cây cầu này còn được người dân Séc đặt cho một cái tên rất là nghệ thuật nữa, đó là cây cầu nghệ sĩ. Bởi vì ở trên hai thành cầu như các bạn nhìn thấy là được lắp thêm 30 bức tượng các loại tượng trưng cho các vị thành và theo kiến trúc Baroque rất là nghệ thuật, và cùng với hai hàng đèn cổ tạo cho cây cầu này thêm hết sức là sáng lệ. Và có lẽ còn bởi vì hàng ngày có rất nhiều nhóm nghệ sĩ lên đây để biểu diễn và các họa sĩ lên đây để vẽ truyền thần cho khách qua lại. Trong 30 bức tượng đó thì đây là bức tượng về ông Thánh John Nepomuk, là bức tượng mà được quan tâm và chú ý nhất, vì theo truyền thuyết thì khi đến với bức tượng này thì mọi người phải chạm tay vào tấm đồng ở bên dưới chân tượng đây thì sẽ gặp được rất nhiều may mắn và sẽ được quay trở lại Praha một lần nữa. Ông là một cha xứ đã bị nhà vua khép tội chết vì tội không chịu khai
những lời xưng tội của hoàng hậu cho nhà vua. Và đây chính là nơi mà ông đã bị nhà vua ném xuống sông cho đến chết, và sau đó đã được phong thánh tử vì đạo. Đầu cầu ở phía Mala Strana là phía Praha nhỏ, thì tháp cầu lại được thiết kế tách thành hai tháp riêng biệt đối với nhau. Cái cầu nhỏ nhưng lại có độ cao khác biệt, chênh lệch nhau rất nhiều. Phía sau lưng chúng ta kia là lâu đài Praha. Lâu đài Praha này được coi như là bảo tàng và biểu tượng lịch sử của nước Séc, bởi vì nó đã có tuổi đời hơn 1.000 năm, và lâu đài Praha đã được UNESCO ghi vào di sản văn hóa thế giới. Nó mang đủ các phong thái kiến trúc từ Roman đến Gothic và Phục hưng rồi cả Baroque. Và trong khuôn viên của nó có đến 3 cái nhà thờ, và nhà thờ Khánh Vitus là nhà thờ lớn nhất của Cộng hòa Séc hiện nay. Theo truyền thuyết thì các đôi tình nhân khi đi trên cầu tình phải nắm tay nhau đi hết, không được bỏ dở, thì mới đi bên nhau đến cuối cuộc đời, nhớ nhá. Nhớ dắt tay nhau đi qua camera thì mà tình yêu mới bền chặt nhá. Hai đôi bạn kia cũng đang cầm tay nhau đi qua hết cây cầu. Hai đôi liền chả thấy cầm tay. Phố Paris cả, phố dành cho nhà giàu đây, toàn các cửa hàng cửa hiệu mác mỏ xịn nhất của Praha này, trong phố này. Cuối con phố này là quảng trường cổ Praha, Staro.
Chúng ta đã đến quảng trường Hradčany rồi. Và ở cuối quảng trường đây chính là lâu đài cổ Praha. Lâu đài cổ Praha hoàn toàn tĩnh lặng về đêm, chỉ có tiếng bước chân của một vài người khách đi dạo. Như mình đã nói ở phần trước, thì lâu đài cổ Praha đã được tổ chức UNESCO ghi nhận là di sản văn hóa thế giới. Phủ tổng thống của Séc cũng được đặt tại đây. Toàn cảnh Praha về đêm đẹp lung linh huyền ảo. Và đây chính là địa điểm đẹp nhất để các bạn có thể quan sát toàn cảnh Praha. Đây là bức tượng của vị tổng thống thời Tiệp Khắc đầu tiên, Tomáš Masaryk. Tòa nhà rất đẹp và sáng ở phía trước mặt các bạn, đó là cung điện Černín. Nó là tổng hành dinh của Bộ Ngoại giao Séc và là nơi đã ký hiệp định giải thể khối hiệp ước Warsaw năm 1991. Còn đây là Loreta Praha, một di tích lịch sử bao gồm cả nhà thờ, tu viện và tháp đồng hồ. Đây là một kiến trúc mang phong cách Baroque với các bức tượng tuyệt đẹp ở phía trước, dài nhất Cộng hòa Séc. Như vậy là sau gần 25 phút đồng hồ, chúng ta đã cùng nhau thực hiện xong tour Praha by Night. Và có thể nói rằng chúng ta đã đi qua được hầu hết các con phố chính cũng như các điểm tham quan trọng yếu của Praha. Hy vọng các bạn sẽ cảm nhận được những điều mới mẻ hơn về Praha trong tour Praha by Night này. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và xin hẹn gặp lại.